Bản tin COVID-19 ngày 15 tháng 8, 5.519 ca khỏi bệnh, số mắc mới giảm 136 ca. Bộ Y tế cho biết, trong 9.580 ca mắc mới COVID-19 ghi nhận trong ngày, có 9.574 ca ở trong nước, giảm 136 trường hợp so với hôm qua. Trong ngày có 5.519 bệnh nhân COVID-19 được ra viện. Tính từ 18 giờ ngày 14 tháng 8 đến 18 giờ 30 phút ngày 15 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 9.580 ca nhiễm mới, trong đó 6 ca nhập cảnh, 9.574 ca ghi nhận trong nước, với 2.470 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh là 4.516 ca, tăng 285 trường hợp so với hôm qua. Bình Dương 2.358 ca, tăng 329 trường hợp. Đồng Nai 546, giảm 477 ca. Long An 514, Đồng Tháp 271, Tiền Giang 209, Cần Thơ 170, Khánh Hòa 166, Tây Ninh 159, Đà Nẵng 83, Sóc Trăng 82, Bến Tre 60, Hà Nội 39, Bình Thuận 39, Quảng Ngãi 34, An Giang 34, Nghệ An 27, Phú Yên 27, Quảng Nam 26, Ninh Thuận 22, Bình Định 22, Bắc Ninh 21, Kiên Giang 19, Lào Cai 18, Bà Rịa Vũng Tàu 16, Hà Tĩnh 14, Đắk Nông 13, Lâm Đồng 11, Hậu Giang 10, Thừa Thiên Huế 8, Quảng Trị 8, Gia Lai 8, Cà Mau 6, Hải Dương 5, Bình Phước 4, Quảng Bình 2, Thanh Hóa 2, Thái Bình 2, Ninh Bình 1, Hưng Yên 1, Bắc Giang 1. Kể từ đầu mùa dịch đến nay, Việt Nam có 275.044 ca nhiễm, đứng thứ 78 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 172 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 2.798 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, Việt Nam ghi nhận 271.037 ca COVID-19. Trong đó có 99.730 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 5 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Quảng Ninh, Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình có 7 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Lào Cai, Kon Tum, Hà Giang, Yên Bái, Thái Bình, Bắc Giang, Hải Phòng. Về tình hình điều trị, trong ngày có 5.519 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 102.504 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU 589 ca. Số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO 18 ca. Ngày 15 tháng 8, Tiểu ban điều trị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận 337 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 282, Bình Dương 20, Long An 9, Tiền Giang 6, Đồng Nai 5, Bà Rịa Vũng Tàu 3, Đồng Tháp 2, Sóc Trăng 2, Trà Vinh 2, Cần Thơ 1, Hải Phòng 1, Bến Tre 1, Bình Phước 1, Khánh Hòa 1, Quảng Nam 1. Tính đến ngày 15 tháng 8, tổng số ca tử vong do COVID-19 là 5.774 ca, xếp thứ 66 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Tính tỷ lệ tử vong 1 triệu dân, Việt Nam xếp vị trí 158 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân 1 triệu dân có 59 người tử vong do COVID-19. Về tình hình tiêm chủng, đến nay, Việt Nam đã tiêm là 14.434.017 liều vaccine phòng COVID-19. Trong đó tiêm một mũi là 13.078.340 liều, tiêm mũi 2 là 1.355.677 liều.